Vượt qua hai thử thách vô cùng khó khăn, nhưng hai anh chàng đã có 1 giờ nghỉ ngơi. Giờ đây có lẽ đã lấy lại được tinh thần và sẵn sàng với thử thách thứ 3, xin ở trọ. Bạn hãy xin tá túc tại một ngôi nhà bất kỳ nằm tại ấp Hiệp Thạnh, xã Hiệp Đức, huyện Cái Lậy, Tiền Giang. Mấy anh trong nhóm thì có chơi rồi nên mấy anh nói xin thì cũng khó, tại vì mặt mình lạ nên cũng rất là khó. Bây giờ Huy Nam sẽ đi kiếm nhà đây. Nhà này không có ai. Còn chút nữa, dường như đi càng sâu càng không có người. Gào hết trơn rồi. Để vào thử một nhà. Con chào chú, con ở Sài Gòn xuống thì con đang làm một nhiệm vụ là con phải xin một nhà, một người dân để con tá túc lại, để con tìm hiểu thêm về cuộc sống sinh hoạt ở đây. Không biết Vậy nói chú trai gọi con gã nhang lại để chú đi công chuyện mà không nhà phá cửa. Dạ. Ngôi nhà thứ nhất đã từ chối anh. Tuy vậy, anh vẫn bình tĩnh và vẫn giữ nguyên phong cách ban đầu của mình là cứ từ từ. Khác với hình ảnh của Huy Nam, anh chàng này nhìn có vẻ không chút gì là lo lắng. Đi về khoảng chắc tới tối. Trời ơi trời, bây giờ tìm đâu trời ơi. Hay là mua cái võng bắt ngủ ngoài đại đi cho rồi. Phía trước thì không có ai luôn. Con đường nó dài quá. Lý do Khánh ít chọn là nhìn vào nhà thì nhà đóng cửa rất nhiều, mà nhìn vào những nhà khác thì thấy phụ nữ hơi bị nhiều, nên là mình cũng ngại xin hỏi. Ui da, trời ơi, nó không có điểm cuối luôn. Đi về hôm nay đi hoài chờ. Sau một hồi thận trọng quan sát, anh quyết định vào ngôi nhà đầu tiên. Nhưng anh không được đón nhận từ ngoài cổng và chỉ còn biết đi ra. Dạ, con đang đi ghi hình thì con cũng đi kiếm mấy nhà để con xin tá túc lại. Vì để tìm hiểu cuộc sống ở đây á cô. Cô có thể giúp cho con ở lại đây một đêm tá túc để con tìm hiểu sinh hoạt ở đây được không? Lại mấy nhà sẵn được không? Dạ, Huy Nam cũng kiếm nhà từ đầu đường cho tới cuối vào xin nhà, nhưng mà cô chú ở đây thì có cô chú thì nhà nhỏ quá, cô chú thì cũng đi công việc cho nên không thể cho Huy Nam tá túc được một đêm được. Cô chú ơi. Dạ, con chào chú. Con ở thành phố xuống. Xung quanh đây không có khách sạn, không có gì hết. Chú cho con ngủ nhờ một đêm được không chú? Con là ca sĩ. Dạ. Rồi nói gì tôi hiểu cái vụ đó, Dạ. thì đó là bình thường. Không có gì đâu. Dạ. Thì để chứ phải về rồi thì... Dường như anh chủ nhà có vẻ đồng ý, nhưng cần phải hỏi ý kiến của vợ. Chú cho con xin phép con đi tiếp để con xin hỏi rồi một lát, rồi nếu mà không được thì cho con xin trở lại đây con hỏi chú thêm lần nữa. Đó là tùy. Dạ. Đó là tùy thôi. Đúng Dạ. không? Dạ. Chú nhà có một mình này. Dạ, con cảm ơn chú rất nhiều. Rồi. Dạ, khi mà thấy nhà chú Tư thì có hỏi, nhưng mà sau đó chỉ có chú Tư ở nhà thôi, nên là cũng không đợi lâu được nên phải đi tới chỗ khác. Ngoài đường đông, nhà nhà đều đóng cửa. Anh rẽ vào một con hẻm đông nhà hơn, hy vọng sẽ tìm được một ngôi nhà để tá túc. Chào cô. Cô ơi, con hôm nay con phải ở con xuống đây. Giờ con không biết chỗ nào đi, cho cô cho con tá túc một đêm được không cô? Không được, tại vì đây nhà không có người đàn ông nhà đó. Dạ.
Bây giờ thì trời cũng đã sụp tối rồi. Nếu mà không kiếm được nhà nào nữa chắc cũng ngoài đường quá. Wow. Con chào cô. Dạ. Con xin phép cô cho con ở nhà một đêm được không ạ? Trời ơi, ở đây thì nói chung ra thì cũng chật chội quá à rồi. Dạ không sao, con ngủ ở ngoài đây cũng được. Trời ơi, thôi mưa gió nó tạt. Nhà cô làm cái gì cô? Bán, làm đồ, bán cơm với bán bún, bán bánh rồi đó. Dạ. Con ở lại con tìm hiểu về cuộc sống của cô với lại gia đình, với lại mọi người xung quanh ở đây cũng được. Cảm giác đang rất là hồi hộp vì không biết cô chú có thể cho Nam tá túc được hay không. Cũng đã sập tối rồi. Cô cho con nhận đi. Nhà này cũng như là ta mướn ta đi rồi. Vậy không được. Sạch sẽ chưa? Dạ không. Khi mà đi đến vô chợ sâu bên trong thì phụ nữ thì càng nhiều nữa, nên là đi vòng vòng không biết xin ai hết trơn. Chắc phải trở về nhà của chú để xin lại quá. Đã đi một đoạn khá xa ngôi nhà lúc nãy, có anh chủ đồng ý. Bây giờ anh quyết định quay lại mà không mạo hiểm, đi tiếp một con đường đông vắng nhà. Liệu quyết định nào sẽ giúp anh chàng có một chỗ ngủ qua đêm? Quay nó 4 giờ đó, cái truyền hình có hoài đó. Mà đâu có gì đâu. Dạ. Vậy cô chú cho con ở lại nhà một đêm nha cô chú. Dạ, con cảm ơn cô chú rất nhiều. Chúc mừng anh đã tìm được ngôi nhà để tá túc qua đêm. Và khi mà được cô chú Nhâm cho vào tá túc lại một đêm thì Huy Nam rất là vui. Cảm giác rất là sảng khoái. Trời sụp tối không có nhà nào mà còn mở đèn nữa. Biết anh không? Huy Nam. Trời ơi, sao biết anh? Diễn trong ai. Trời ơi, hay vậy, có fan luôn. Khi bước vào nhà thì điều bất ngờ của Huy Nam là có con của cô chú nhận ra Huy Nam, còn thuộc luôn những bài hát mà Huy Nam và nhóm thể hiện nữa. Ơi, thằng đến đây mất đôi tay. Thôi em phải đi. Wow. Chú ơi. Dạ chú, con xin không ai cho con ở hết trơn. Thấy tụi con lạ, người ta sợ. Dạ. Gì chứ? Dạ. Có gì đâu mà Rồi đây nghỉ đi, khỏi gì đâu, quay đi mo, tao biết rồi. Chú có coi rồi. Dạ, tụi con giống như là phóng sự. Biết, chú có coi rồi. Rồi, có gì đâu. Vậy là coi như là thành công. Xin chúc mừng Huy Khánh. Và chú cũng đã đồng ý cho Khánh ở rồi. Ủa chú trồng lúa với lại trái cây gì hồi không chú? xưa là chú trồng lúa, nhưng mà bây giờ thì nó đê bao khép kín rồi, nó nghe sống về nghề cây trái nhiều. Dạ. Cuộc sống ở đây nó lệ thuộc về cái chanh. Giá chanh lên. Ví dụ chanh có giá thì cuộc sống ở đây nó thoải mái. Dạ. Còn cái cuộc sống mà cái chanh không có giá thì cuộc sống nó hơi bấp bênh chút xíu. Anh Phương và chị Nhanh lấy nhau như một cái duyên trời định. Họ bổ sung cho nhau trong tất cả các mặt của đời sống. Anh thì ít nói, chị thì hoạt bát. Đến nay đã 27 năm trôi qua, nhưng tình cảm của họ vẫn thắm thiết như những ngày đầu gặp gỡ. Cả hai cùng vun vén nhà cửa, cùng nuôi 3 người con ăn học. Hãy cùng Huy Nam hòa vào bầu không khí ấm áp tại căn nhà nhỏ này. Con ăn với anh cho vui. Con đi tối dữ vậy? Dạ con làm chương trình hồi nãy 4 giờ con mới xong. Con đào mì tới 1 tiếng mấy, 2 tiếng đồng hồ lắm. Đúng ra là nãy giờ là chú cô tính đóng cửa rồi đó. Dạ. Trong những lúc khó khăn, có một gia đình cưu mang là điều hạnh phúc nhất. Cho nên, chỉ với một gói mì trứng, anh cũng đủ để thấy ấm lòng. Vào nhà thì cô chú cũng nói là thực ra thì cô chú cũng đã ăn cơm rồi, cho nên nhà cũng không còn nhiều đồ ăn, thì con ăn đỡ mì gói và trứng đi. Những cái tình cảm đó đã giúp Huy Nam no bụng và rất là có nhiều sức mạnh để thử thách tiếp.
người nhà nông sau công việc đồng áng thì dùng cơm rất sớm. Dù vậy, gia đình vẫn dùng thêm với Khánh một bữa cơm đạm bạc. Chú coi con cũng như là con thôi, vì biết sao? Chú 5 đứa con. Mà hiện nay bây giờ con thấy là như vậy, là còn đứa này chẳng qua nó làm ở địa phương, rồi nó ở, nó đi tới lui là nó về với chú thôi. Nay nó mới đi du lịch Vũng Tàu, nó mới về đó. Dạ. Thì con thấy hồi nãy. Dạ. Tại thì mỗi người có công việc khác nhau nên con cũng về, con ở nhà ít lắm. Con là mở mắt về con phải đi tập. Gia đình chú Tư bôn ba trên mảnh đất Tiền Giang đã hơn 30 năm và hiện tại ngôi nhà khang trang và mảnh vườn sai trái có được là mồ hôi công sức của vợ chồng chú. Song song đó, 5 người con dường như thấu hiểu được nỗi cực khổ của cha mẹ nên ăn học thành tài và giờ đây ai cũng có công ăn việc làm ổn định. Con làm ảo thuật cho chú coi đúng không? Cậu con trai út của gia đình rất thích bộ môn ảo thuật nên khi gặp anh, cậu bé liền trổ tay. Để vô rồi nó mất khô. Hay vậy ta. Con để con heo vậy đúng không? Sau đó con để xuống, con lấy con heo ra, con bỏ vô một góc, sau rồi lật lại vẫn là con heo đúng không? Ui, chưa, bị bắt rồi. Bị bắt rồi. Con học mới này đâu? Trên mạng luôn. Giỏi quá ta. Vừa biết hát bài ai ai đúng không? Con biết hát bài buông tay không? Dạ cũng hơi biết. Hơi biết hả? Tao hát thử chú nghe một câu coi. Hát bài buông tay thử. Chú hát cho con một câu ha. Ngày tháng em đêm giờ là quá khứ của một chuyện tình buồn đã qua. Nói thế nào anh cũng vẫn còn yêu em nhiều. Rồi, con biết bài đó là của ai không? Dạ của Khởi My với Kevin Khánh và Quy Nam. Rồi, hay quá. Bây giờ cô Năm mới về đến nhà và cô cũng nhiệt tình chia sẻ những lo lắng khi nghe có người lạ xin ở lại nhà mình. Hồi nãy cô nghe cô cũng muốn không cho luôn. Sợ ở đây ở quê mình cũng không gành nha. Cái nhờ sợ người lạ rồi vô. Và để cho không khí vui hơn, anh chàng liền nói đùa. Mặt con dơ một xíu đi chứ con không có phải người xấu. Nói vậy cô thấy cái cô mới biết là không phải. Chứ mới ngày đầu cô cũng ngượng. Thường chú lấy trái cây xong rồi chú phải chở ra chợ bán hay sao? Không có, anh này ta xuống đây tới nhà ta mua không? À, người ta tới luôn, người ta thu luôn. Tới đây mình bẻ xong cái người ta canh hay người ta chở đi. Giờ khỏe lắm. Giờ nó đó vậy. thì mình phải đi lên cái bè á. Dạ. Phải đi xuồng bơi lên tỉnh. Giờ hỏi tới đây không mua. Trước lúc mà mới đầu con đi hát là con đi hát lúc 14 tuổi, con đi hát đám cưới. Rồi khi mà dẫn cái gì đó thì con cũng ghé con làm. Lúc đó là con làm cũng được mấy năm. Rồi sau khi mà cố gắng đi theo thì mới gặp được anh quản lý. Rồi sau này thì con mới bắt đầu con dần dần hát. Con hát theo chuyên nghiệp được 2 năm rồi. Chim sao mồ côi, chim sao mồ côi thương anh mà em đợi. Đêm trắng cò than nghe tái tê lòng, rồi nhớ anh em ngó lên trời. Chim sao không để cánh cò mồ côi, em nhớ anh nhiều. Hay quá. Sao lòng còn thương. Em có coi clip nào của anh chưa? Dạ có ai. Cô tới mới bắt lại, nó mới bắt lại. Vậy là của Khởi My rồi là có hết rồi. Hồi nãy sao thứ tư cái này không biết thương cái nào cái nó bắt lại cho Không biết ít coi lên nè, cái nó bắt cái lại cho coi rồi kêu chở đi. 11 cây xem con coi đâu cà bê con cai luôn á. Mày vô TV con ca luôn á.
ngước mặt lên coi. Biết ngước mặt lên kìa. Ca thử coi, ca thử nha coi. Cái về là mê ca nhẹ cô nè. Mời ca. Ngày mai mới ca hả? Thưa anh về đi. Thôi anh về. Rồi thưa mấy anh nữa. về. Thôi anh về. Bye bye coi. Về. Dạ anh ơi, dạ thôi. Dạ cô về. Em về nhá, bye. Bye bye, ngủ ngon. Hẹn mai gặp lại. Ngủ đẹp. Để lên giật ra thôi. Ui. Nghe cái nắm gì hỏi gần ấy. Hả? Hôm qua anh chàng đã có dịp làm quen với việc hái mít bằng tay. Giờ đây phải dùng cây để hái. Xem ra đây cũng là một trải nghiệm thú vị. Chuyên nghiệp. Quá nặng. Này chắc bắt. Có lẽ anh chàng chưa hết sợ hãi với cảm giác ngày hôm qua. Nhưng rồi anh cũng phụ giúp chú trong công việc nặng nhọc này. Hơn hết, giờ đây bên anh còn có một đội cổ động viên hâm mộ. Rồi. Mệt quá. Chú, chào cô. Em ăn gì em? Dạ em ba. Ba dĩa cơm rồi. Cô làm việc rất là vất vả, bưng từng dĩa cơm, nướng từng miếng thịt và các món ăn để phục vụ cho tất cả các người dân ở đây. Huy Nam cũng góp một chút công sức để phụ cô. Công việc mà anh phụ giúp gia đình có vẻ tương đối nhẹ nhàng, nhưng cũng đòi hỏi kỹ thuật, nếu không khéo léo thì sẽ bị khét. Tuy cũng là người miền Tây, nhưng chưa bao giờ anh chàng biết bắt cá. Và đây là cơ hội để anh chàng thể hiện tài nghệ của mình. Ui, nó chạy vô chân con rồi. Ui trời ơi, con cài rồi. Ui. Đây con bự chảo, chạy nặng rồi. Rồi ra rồi. Con gài rồi mà cái lỗ nó bự quá con ơi. Em sợ. Chưa bao giờ mà lội mương lội sông. Hôm nay là ngày đầu tiên. Tại vì muốn giúp chú để bắt một con cá để lên ăn trưa. Thì lần đầu tiên cầm một con cá sống. Rất là sợ. Ui chưa. Đó giờ con chưa bao giờ bắt cá luôn. Chưa bao giờ con cá con còn không câu nữa. Đi quay bánh. Bánh gì? Bánh rế đúng không? Đâu? Đây hả? Cô bánh này để làm chả giò hả cô? Thích quá, nhìn đã quá. Trời ơi. Để em lật ngược lại. Nãy giờ nhìn học lém một chút thì làm cái bánh rất là đẹp. Đây là cái bánh thành phẩm của các cô ở đây. Huy Nam sẽ dẫn tất cả các bạn đến làm bánh bía trong đây. Lúc đầu thì Huy Nam tưởng là bánh bía có trứng muối hay là đậu xanh hay sầu riêng gì đó. Còn đây là một loại bánh bía để làm chả giò luôn. Cũng chén bột ra thôi. Anh này làm bánh này khó mà. Học lâu à? Chưa bao giờ Huy Nam bước chân vào một cái cơ sở sản xuất bánh bía và bánh rế như vậy thì cảm giác rất là hiếu kỳ, rất là tò mò. Nói chung là học hỏi đêm được rất nhiều điều, rất là công phu, quá hay. Nước của cô chú xài giờ còn mặn không à? Mình sẽ
giúp cô chú xúc lại lu. Đang là mùa mưa, các lu cần phải xúc thật sạch để hứng nước mưa mới, dự trữ sử dụng cho mùa sau. Và có lẽ anh chàng hiểu được cô chú phải bận rộn với công việc đồng áng, nên anh muốn thay những người con đang làm ăn xa, phụ giúp những việc nhỏ trong gia đình, thay cho lời cảm ơn trước khi chia tay. Xong. Chú tặng cho con món quà. Bây giờ mua đồng hồ báo thức để mốt con đi học khỏi bị trễ giờ ha. Nào mấy lời này cô. Có lẽ cậu bé này là người dành cho anh nhiều ấn tượng nhất và là người khiến cho anh phải nhớ nhất. Món quà mà anh dành cho cậu bé thật đơn giản, nhưng chắc chắn nó là hành trang thật quý báu để em bước vào đời. Cái đó hả? 8.000. Vậy cô lấy con 3 cuốn thì cô bán con 50.000 thôi. Tại giờ con chỉ có xài được có 50.000 trong hôm nay à. Dạ. Nha cô. Đây vậy. Dạ. Con cảm ơn cô. Dạ. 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 Đi về nha. Mẹ dọn hàng tới trưa luôn hả? Tới 9 giờ. Và đây là bữa cơm chia tay cho sự gặp gỡ tình cờ, nhưng nhiều cảm xúc của những người tưởng chừng không quen biết nhau nhưng lại rất mến nhau và dành cho nhau những tình cảm đặc biệt. Con cảm ơn cô chú rất nhiều vì đã cho con sinh ở nhờ lại một đêm. Con cũng có ít quà con gửi cô chú. Cái này cà phê cho chú dùng buổi sáng. Con có mua dầu. Cái này thì khi mà cô chú mỏi lưng hay là cái gì đó cô chú sử dụng rất là tốt. Dạ. Cảm ơn con nha. Con cảm ơn cô chú đã cho con ngủ nhờ một đêm, rồi cho con ăn, rồi cho con những trải nghiệm mà thời trước giờ con chưa có nữa. Con có món quà cho con tặng cô chú 2 cái đĩa của tụi con. Chú tặng cho cái này con thắt heo về dài đường ăn. Dạ, con cảm ơn cô chú rất nhiều. Huy Nam rất quý cô chú và mong rằng công việc của cô chú sẽ tốt, sẽ phát triển, gia đình luôn hạnh phúc và có nhiều sức khỏe. Thấy cũng dễ thương, dễ mến. Trong hình thì thấy nó không có cảm mến gì không, mà sao ở ngoài thì thấy nó dễ thương. Con xin chúc cô chú Tư sẽ có một cuộc sống thật ấm no, đầy đủ và sức khỏe của cô chú càng ngày càng khỏe để có thể chăm lo vườn, chăm lo cho con cái của mình. Chú thấy con người của Khánh ha, hiền, thấy những cái gì mà ví dụ như làm chú làm không kịp á thì Khánh cũng phụ chú, thấy là cũng chững chạc hơn. Hello bạn. Hello. Đây. Anh là gì á? Bánh tráng hả? Anh được mấy cô chú đưa bánh tráng. Còn em thì được mít. Kevin Khánh là may mắn hơn và sự nỗ lực của bạn đã giành được 3 lá cờ của chương trình và điều đó đồng nghĩa với bạn đã giành được huy hiệu của chương trình Lữ khách 24 giờ. Ok. Xin cảm ơn chương trình. Yeah, vỗ tay. Yeah. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn và hãy đón xem chương trình Lữ khách 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 trên kênh HTV7 chiều Chủ nhật hàng tuần nha. Xin chào. Chương trình do công ty MCV và Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.